Hi. Hôm nay mình làm biếng lên lầu quay lắm, cho nên là mình sẽ quay ở dưới đây. Thì ở đây mình có một top của slime, mình muốn làm một cái video trộn slime nha. Thì mình có đám hũ và mình sẽ trộn trong cái khay này. Ngoài ra mình còn chuẩn bị một số dụng cụ. Dụng cụ thì ở đây có một cái hộp để mình đựng con mèo của mình á, con mèo chơi á, cái này nó mình đựng mà định tặng á, nhưng mà mình làm mấy mốt mình về mình tặng cho mấy đứa nó ha, mình để mình cũng làm hết á. Chơi thôi, ok. Và mình mấy mốt mình về mình cũng tặng cho nó cái hũ con này. Nếu mà tụi nó có xem thì mình sẽ tặng cho nó con hũ con này, con thỏ này, 2 hũ, một con mèo và hũ con thỏ, và ở trong có những cái viên đá kim cương rất là đẹp ha. Ok, bây giờ mình sẽ trộn luôn mắt đau thôi. Thì bây giờ mình trộn nha. Mình giới thiệu đầu tiên đó là một hũ slime tuyết chuối, slime sữa tuyết chuối. Đây, bây giờ mình bỏ vô luôn nha. Tiếp đến là mình sẽ cho cái slime sữa chuối này vô. Cái slime này hơi dính. Nó dẻo lắm, nó dẻo cực kỳ luôn mà nó không dính tay. Các bạn nhìn nó dính vậy thôi chứ nó không dính. Cái slime mình làm rất là chất lượng mà. Thì tiếp đến là mình sẽ trộn slime sữa tuyết nữa nha, tuyết sữa rất là dẻo luôn. Sẽ cho vô. Để dành mấy cái hũ này mình làm slime mình cho vô. Tiếp đến là slime matcha trà xanh á. Cái slime này rất là đã luôn, đã tay cực kỳ luôn, giống như là nó rất là dẻo luôn mà. Giống như mà trộn đất sét Nhật vậy á. Đây là lần chơi cuối cùng của mình luôn. Nó không hề dính tay giống như cái slime khác đâu. No, rất là đã luôn. Ok, tiếp đến là mình cái dính nắp là mình sẽ trộn cái slime nhỏ này, cái slime hộp màu hồng. Nó dẻo quá à. Nếu mà nó có nó dính quá à. Mình phải cho borax vô quá à. Các bạn đợi mình một chút nha. Cái này là không ổn. Đợi mình một chút xíu nha. Mình đã trở lại và đã lợi hại hơn xưa. Ok, mình đã pha borax xong rồi mà nó chưa có tan hết. Cái slime màu hồng này thì nó dẻo cực kỳ luôn. Nó dẻo cực kỳ luôn. Thôi mình đổ vô luôn ha. Mình đổ vô luôn, tí nữa mình cho borax sau cũng được á. Ok. Giờ 1, 2, 3 các bạn có thể nhìn thấy nha. Đây. Trời no. Giờ mình quay cho các bạn xem nha. Đây, nó phá tan màu của mình luôn. Sẽ đổ bên đây một ít. Oh no.
No. Không biết các bạn có thấy không nữa. Ghê quá. Ghê quá. Trời ơi ghê quá. Ghê quá. Tí nữa mình phải đi rửa cái hũ này. Nghe làm tức. Các bạn có thể dòm thấy nó. Đẹp không? Đẹp không? Các bạn dòm nè. Đẹp không? Ok, tiếp đến là mình sẽ trộn cái slime sữa vô này vô một màu trắng nữa. Nó không dính luôn. Đây, giống như cái hũ nãy. Mình đổ vô luôn. Nếu mình trộn xong mình đưa các bạn coi. Nó kinh dị lắm. Nó kinh dị lắm. Má rất là đẹp luôn, đủ màu sắc hết trơn á. Trộn nó. Oh no. Như vậy là được rồi. Màu hồng và màu trắng kinh tởm. Thì tiếp đến là mình sẽ cho một tím cũng rất là dính giống như là hai cái màu kia thôi. Ok, đây là một tím là hũ bự á. Mình quay cho các bạn xem luôn ha. Bây giờ mình phá tan đây. Ôi trời ơi, xấu quá. Rồi mất luôn màu vàng rồi. Oh no. Các bạn thấy như thế nào? Mình thấy rất là kinh tởm. Trời ơi, người ta pha đẹp còn mình pha xấu quá à. Tí nữa nó thành cái gì luôn. Wow. Kinh tởm. Thật là kinh tởm. Mẹ giờ nè. Thấy con phá rồi. Con gái rồi phá như con trai vậy. Chính tay mình rồi, chính tê mình rồi, chết rồi. Thôi. Ôi, hũ cuối cùng là hũ to nhất. Bây giờ mình cho các bạn xem thành phẩm. Các bạn thấy không? Rồi ôi, nó lấm lem hết rồi. Nó lấm lem hết rồi. Ok, bây giờ mình sẽ chọn cái hũ mà mình đáng tiếc nhất luôn. Một khay bự lắm luôn. Đây, cái slime mà mình làm luôn. Mình phải trộn vô thôi. Oh no. Bây giờ mình trộn vô luôn nha. Oh no. Đành phải chiều thôi. Không có ai bắt buộc mình làm cả. Mà mình muốn làm thôi. Thử coi nó sẽ như thế nào khi mà đó. Khi mà trộn lại thôi.
rất là nhiều luôn. Đấy nữa mình slime. No, nó thành cái gì đây? Mình sẽ nhồi xong mình sẽ lấy cho các bạn xem nha. Thành phẩm ghê lắm. Trời ơi, cầu vồng cái gì đây? Nát quá. Sẽ đổ đều ra đây. Tại vì mình cho có chút xíu à, làm có chút xíu vào rác à. Cái cục này bự quá, bỏ đâu trời. Wow, đây là cục slime bự nhất mà mình từng làm luôn rồi. Đây không phải là làm trộn. Phá hoại thế đúng không? Đây là cái thành màu gì đấy trời? Màu tím xám hả? Cũng đẹp đó. Tại cái cục slime màu tím của mình nó tại cái cục đó mà nó bây giờ nó ra cái màu này nè, chứ thật sự nó ra một khác biệt hơn á. Ôi rất là đã. Ôi bự quá à. Hộp đâu đựng. Bự quá. Cái tí ở dưới nè. Mình chưa có đụng đều mỏi tay lắm. Quá mình xin lỗi. Không thể nào. Vậy là thành quả sau khi mà mình trộn lại là nó ra một cái cục có màu đẹp. Nhưng cái màu này là mẹ cô thích hình như cô thích cái màu này á mà. Sau móng chân rồi này nè, nhìn nó già già, nó trẻ trẻ cho nên cô thích đó. Bọc như của tôi nó hư hết. Không. Đây có bự quá. Mình sẽ trộn đều nó. Đây chính là thành quả sau khi mà mình trộn